Chào anh chị và các bạn rất thân mến. Hôm nay thì ở ngoài trời mưa bão nên là em nấu cái món súp ăn cho nó ấm và nó cũng bồi bổ cơ thể nữa. Trước tiên để mà nấu súp thì chúng ta cần có cái nước dùng ha. Bây giờ em sẽ chia sẻ cách nấu nước dùng trước. Cái xương này nó sẽ giúp cho cái nồi nước dùng nó ngọt, và kèm theo đó là đầu gà. Thì đầu gà nó cũng sẽ giúp cho cái nồi nước dùng nó sẽ thơm, nó cũng ngọt và nó thơm nữa. Đầu gà và xương gà thì em đã sơ chế rồi, anh chị sẽ rửa qua với nước muối loãng thôi nha, và chúng ta sẽ rửa sạch ở dưới cái vòi nước á. Bây giờ thì cái nồi nước này đã sôi rồi nè, anh chị sẽ bỏ cái này vô. Cái phần nước này á, chúng ta luộc và bỏ đi chứ không có lấy cái nước này. Luộc để cho cái sạch cái xương gà, cái đầu gà này, và luộc trong 10 phút, không có đậy nắp nhé. Vâng, bây giờ thì cái nồi nước nó sôi bùng trở lại rồi, thì anh chị tính 10 phút cho em kể từ khi bắt đầu sôi bùng này. Bây giờ thì em cũng cho cái ức gà này vào đây luộc luôn. Thì cái ức gà này là 200g, anh chị mua về á, chúng ta sẽ làm sao cho cái miếng ức gà nó mỏng thôi, để khi mà mình luộc nó vừa mới chín tới á, luộc khoảng 5 phút thôi, không có luộc quá lâu. Thì nó vừa chín tới thì mình vớt ra, một lát nữa cho vào trong cái nồi súp ấy, thì thịt nó mới mềm, nó không có bị xơ. Và bây giờ em bắt đầu tính thời gian đó. Miếng ức gà này em sẽ luộc là 5 phút. Đấy, cái miếng ức gà em ra nó mỏng mỏng như này nè, mình luộc nó nhanh chín lắm. Bây giờ cái ức gà này luộc đã được 5 phút rồi nè, em sẽ gắp ra cho vào trong cái tô nước lạnh á, để cho nó nguội rồi mình lấy ra mình xé thôi chứ gì hết, cho nó nguội liền á. Thịt gà mình luộc vừa chín đến là được nha, tại vì mình còn xé ra rồi còn cho vào trong nồi súp nữa mà. Và bây giờ thì xương gà cũng như là đầu gà em đã luộc được 10 phút rồi đó. Giờ chúng ta lấy ra và cho vào trong cái thau nước lạnh này, đem đi rửa thật sạch. Vâng, cái phần đầu gà và xương gà này bây giờ anh chị rửa lại với nước sạch nhiều lần để cho nó sạch, để chúng ta sẽ cho vào trong cái nồi mình nấu nước dùng. Chúng ta cần phải sơ chế kỹ như vậy thì cái nước dùng nó mới trong. Bây giờ thì chúng ta sẽ đi nấu cái nồi nước dùng, và em sẽ dùng thêm một ít cái nguyên liệu để cho cái nồi nước dùng nó ngọt hơn. Một củ cải trắng 200g, một củ sắn cũng 200g luôn, một củ hành tây 200g luôn, em dùng thêm một cái cây baro. Và để cho cái nước dùng thơm hơn, cái rễ ngò này thì anh chị dùng cái mũi dao nhỏ mình cạo cho nó sạch cái phần đen đi, rồi chúng ta rửa sạch lại, gắt phần gốc mà cả cái thân luôn nha. Còn cái phần lá này một lát mình sẽ cho vào trong cái súp này ăn. Đấy, bây giờ thì cái này chúng ta sẽ cho vào trong nồi nước dùng. Nồi nước mà để nấu nước dùng á, em đã chuẩn bị ở đây là 4 lít. Thì cũng không cần phải sôi lên, mình bắt lên nấu là mình cho những cái củ quả này vào luôn được rồi. Nồi nước sôi trở lại rồi thì anh chị cho các phần xương mà chúng ta đã luộc sơ qua rồi nè, bỏ vào đây. Nó phải sôi rồi mới cho vô anh chị nhé. Nồi nước dùng này thì anh chị hầm 45 phút tới 1 tiếng, không có đậy nắp, chúng ta mở nắp như thế này nhé. Mới cho vô thì nó chưa có ổn định, cho nên là anh chị để lửa lớn cho nó sôi mạnh lên, rồi chúng ta sẽ chỉnh lửa lại để cho vừa, mình sẽ để lửa vừa sôi riu riu thôi. Đừng có để lửa nhỏ quá thì nó cũng không có thôi ra hết được cái chất ngọt ở trong xương. Mà nếu mà mình để nó tim tim thôi á, thì nó mềm nhưng mà nó không có thôi cái chất ngọt ra được. Cho nên là bây giờ anh chị cứ để cho nó sôi như thế này nè. Nếu mà chúng ta để lửa lớn quá, nó sôi mạnh quá thì nước chắc chắn nó sẽ đục rồi, cho nên là anh chị để lửa vừa như vậy nha. Nếu có bọt thì chúng ta hớt bỏ bọt đi. Cái nồi súp ngày hôm nay á, em sẽ dùng 100g bột năng. Thì 100g bột năng chúng ta sẽ dùng 100g nước để khuấy cho tan ra. Thì trước khi mà nấu súp anh chị cứ ngâm trước đi để tránh quên nha. Mình khuấy cho tan rồi thì anh chị để cho bột năng nở ít nhất là 30 phút. Thì cái phần này á, chúng ta cần phải chuẩn bị trước để tránh quên nha. Có thể để đến 2 tiếng cũng được, nhưng mà bắt buộc là chúng ta phải ngâm cho nó nở thì cái nồi súp nó mới ngon. Phần thịt ức gà này á, sau khi vớt ra ngâm nước để cho nguội rồi thì anh chị vớt ra ngoài để ráo, để chúng ta xé nhỏ ra. Đây, cái ức gà nó vừa mới chín đến này, nó mềm lắm. Bây giờ mình sẽ sợi nhỏ ra nha.
Hồi nãy cái miếng thịt gà này em luộc 5 phút là vì cái miếng thịt em để mỏng á. Còn nếu như mà cái miếng thịt của anh chị nó lớn và nó dày hơn thì chúng ta luộc 7 phút hay là 8 phút thì đó tùy cái miếng thịt gà anh chị nhé. Tuy nhiên là không có luộc quá 10 phút, vì mình luộc lâu quá cái thịt gà này nó sẽ xơ, nó sẽ khô, ăn nó không ngon. Hôm nay em nấu súp cua ốc heo. Thì ở đây có một con cua này, nó đang còn sống nè. Ngâm vào trong nước đá 15 phút là được nha, hoặc là anh chị có thể để vào trong ngăn đông của tủ lạnh á. Con cua em ngâm ở trong nước đá được 15 phút, bây giờ là nó bất động luôn rồi. Chúng ta sẽ đem ra và chà rửa cho sạch. Anh chị lật ở trong những cái chỗ này ra, chà cho nó sạch. Bây giờ cái thau nước nó đen thui rồi nè. Khi hấp cua anh chị để ngửa nó lên cho nó úp cái mu xuống dưới. Nước sôi bùng thì chúng ta mới cho cua lên hấp ạ. Để lửa lớn và chúng ta hấp 10 phút tùy theo con cua lớn nhỏ nhé. Cua bây giờ hấp đã được 10 phút rồi nè. Thì bây giờ anh chị tắt bếp đi, nhưng mà chúng ta cứ để nắp như này một chút xíu hẳn lấy ra. Con cua còn nguyên càng luôn nè. Rồi anh chị là mình ướp với nước đá đó thì nó bất động rồi, nó không có bị rụng càng. Ốc heo sau khi mà làm và rửa sạch rồi thì bây giờ anh chị sẽ đi ngâm lại với nước cùng rượu và gừng để khử mùi nhé. Thì ở đây em có cái gừng để giã nhuyễn này nè, giã cho dập ra đó. Cho vào đây một ít nước, một chút rượu. Rượu thì mình cho chừng thôi. Anh chị bóp cho cái tinh dầu của gừng nó ra nè, rồi thì chúng ta lược lấy phần nước thôi. Gừng và rượu ngâm cùng với ốc đã được 5 phút rồi nè. Chúng ta chỉ ngâm 5 phút thôi để khử mùi, không ngâm lâu nó sẽ có cái mùi nó thấm vào trong này á. Ốc heo sau khi mà ngâm với nước rượu và gừng thì em đã rửa xả sạch lại rồi á. Bây giờ thì anh chị sẽ ướp vào đây một ít cái gia vị, một chút hạt nêm nha. Cái này anh chị rắc cho nó đều ra. Thì cái này một bộ hai bộ ốc gì á tùy ý anh chị nha. Bởi vì cái phần topping này mình ăn nhiều thì mình mua nhiều, ăn ít thì mua ít. Ở đây em có một bộ nè. Và em cho vào đây một chút tiêu xay. Cái này em dùng tiêu trắng, tiêu sọ đó. Nếu mà anh chị không có tiêu sọ thì mình dùng tiêu đen nha. Em cho vào đây một muỗng cà phê dầu mè và một ít cái gừng giã nát. Bây giờ thì chúng ta cho lên hấp. Anh chị để ở trong này và chúng ta ướp 15 phút, sau đó mới đưa đi hấp. Thì đây là cái nồi nước em chuẩn bị để mà hấp ốc á. Cho vào đây một ít gừng cho nó thơm. Để cho nước sôi mạnh thì chúng ta sẽ cho lên hấp 10 đến 15 phút tùy theo ốc ít hay là nhiều. Và cũng có thể là chưng cách thủy cũng được. Cua em đã lột sẵn rồi nè. Một con cua lột được cái chừng này thịt thôi đó. Và kèm thêm có hột vịt Bắc Thảo. Hột vịt Bắc Thảo này á, là nó chín sẵn rồi, lột ra và ăn được luôn á. Nhưng mà em có luộc sơ qua, sôi lên cái là mình tắt bếp rồi đưa ra lột thôi ạ. Và đây một ít trứng cút nữa em cũng đã luộc rồi. Nếu mà anh chị muốn ăn tôm thì chúng ta hấp tôm lột ra và cho kèm vào luôn. Thì đây chỉ là cái phần topping thôi. Cuối cùng á là ốc heo em đã hấp chín rồi nè. Lấy ra thì cái gừng em đã nhặt ra rồi. Mình cắt cái hạt lựu lớn nhỏ tùy ý mình. Thì để chuẩn bị cho cái phần nồi nước dùng á, thì ở đây cái bột năng hồi đầu em đã đem ngâm rồi nè. Đây ạ, cái nồi nước dùng đã được 1 tiếng rồi. Bây giờ thì chúng ta sẽ tắt bếp đi và lọc để lấy cái nước trong. Nước dùng rất là trong và thơm. Nước dùng anh chị lược xong rồi á, thì cân cho em 1,8 kg. Hoặc là nếu mà đong lít á, thì 1,8 lít. Cái phần mà nước dùng còn lại á, thì anh chị có thể bảo quản ở trong tủ lạnh, chúng ta dùng dần. Ở đây là cái nước cốt từ xương gà, nó rất là chất lượng luôn á. Kèm theo là một số những cái gia vị em chuẩn bị để chúng ta nấu súp. Bây giờ thì chúng ta sẽ nấu sôi trở lại cái nước dùng này. Nồi nước dùng bắt đầu sôi rồi. Bây giờ em sẽ nêm gia vị vô. 8 gram muối, 25 gram đường phèn. Anh chị có thể dùng đường cát trắng. Nếu dùng đường cát trắng thì dùng 20 gram thôi.
12 gram hạt nêm, em dùng hạt nêm Knorr. Nếu anh chị dùng hạt nêm gà thì 15 gram nhé. 10 gram bột ngọt. Nói chung là cái phần gia vị này anh chị nên dùng cái cân để cân thì nó mới chính xác. Cái món ăn ra nó sẽ ngon và nó sẽ chuẩn, nó đạt hơn. Còn nếu mà đong bằng muỗng á, thì muỗng cà phê là 5 gram, muỗng canh là 15 gram, nhưng mà nó cũng khó chuẩn lắm, nên là mình nên cân thì nó sẽ chính xác hơn. Chờ cho gia vị tan hết rồi anh chị cho cái gà xé vô nè, cho cua vào luôn, cho gà với lại cho cua vào. Bây giờ nước nó chưa có ổn định thì mà mở lớn lửa lên cho nó sôi trở lại á. Lúc này thì chúng ta nếm lại theo khẩu vị, cho vừa ăn theo khẩu vị. Em nếm lại thì thấy cái vị mặn ngọt nó vừa rồi đó. Bây giờ tiếp theo thì sẽ cho bột năng vô. Thì làm sánh súp bằng em dùng bằng bột năng, cũng có người ta dùng bột bắp, nhưng mà bột bắp thì cái độ sánh dẻo nó không có bằng. Bây giờ em bắt đầu cho vô này, cho vô từ từ thôi nha. Khi mà cho vô á, anh chị khuấy một chiều thôi nha. Cái lượng nước mà em dùng ở đây với lại cái lượng mà bột năng á, nó cũng đã cân bằng rồi, cân bằng nó đủ cái độ sánh rồi. Mình cho vô ít một, mình khuấy cho nó tan đều ra rồi mình lại tiếp tục cho vào. Khi mà cho thịt gà với lại cua vào rồi thì bây giờ chúng ta khuấy bột năng là nó đã sánh đều ở trong súp rồi. Nên anh chị cứ múc đều lên thôi, không có phải khuấy đi tìm sẽ làm cho bị vữa ra đấy. Hoặc là ở nhà cái lượng bột năng mình cho có khi đặc quá thì mình lại thêm nước vô, hoặc là ít quá thì mình lại cho thêm bột năng. Những cái thao tác đó nó sẽ làm cho cái nồi súp nó dễ bị vữa, nó không ngon. Em dùng 2 quả trứng gà. Thì hột gà này khi nào mà nấu anh chị hãng đập ra và khuấy lên nha. Mình đánh ra trước á, nó sẽ bị tanh lắm. Đừng có đánh mạnh quá, đánh mạnh là nó sẽ phồng lên. Mình cho vào cái nồi nước sôi á, nó phồng lên rồi nó xẹp xuống, nó sẽ không có đẹp. Bây giờ sôi trở lại rồi nè. Cho bột năng xong rồi thì mới cho trứng nhá. Trứng cũng vậy, cứ cho ít một rồi khuấy cho nó đều đi rồi hãng cho nữa. Rồi nó sôi lại như này là nó được rồi đấy. Em tắt bếp luôn nè. Cái nồi súp nó bốc khói thơm quá anh chị ơi. Súp cua. Tiếp theo bây giờ thì mình sẽ cho ốc heo lên trên này. Trứng vịt Bắc Thảo nè. Cái này ăn nó béo lắm nha anh chị. Nếu mà ai không quen ăn thì cứ ăn thử cho biết. Mình tập mình ăn nhiều món cho nó. Và cho lên đây một ít tiêu trắng này cho thơm. Cho thêm lên đây một ít dầu mè nữa. Dầu mè này là dầu mè thơm anh chị nhé. Vâng, món súp của em đã làm xong rồi. Bây giờ thì mời các anh chị dùng thử nhé. Rất ngọt. Cái vị ngọt của xương thịt và cua và thơm lắm. Nó không có bị tanh. Món súp này mình ăn nó như vậy, nó giống như ở trong nhà hàng đó anh chị. Tuy nhiên là làm ở nhà nó hơi cực một chút, nhưng mà lâu lâu chúng ta cũng cần phải thay đổi thực đơn ở trong gia đình để giúp cho các bé cũng như là các cụ già có cái món ăn bổ dưỡng, thay đổi. Vừa xong em đã chia sẻ đến anh chị cùng các bạn món súp cua hột vịt Bắc Thảo. Nếu mà anh chị không ăn được hột vịt Bắc Thảo, không ăn quen thì có thể thay thế vào đó tôm hoặc là bất cứ gì anh chị thích. Hy vọng rằng món súp cua ngày hôm nay sẽ giúp cho gia đình anh chị có thêm một thực đơn mới, vừa ngon vừa bổ dưỡng, hợp khẩu vị gia đình các anh chị. Cảm ơn anh chị đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại anh chị trong những video lần sau. Miếng ốc heo thì nó thấm gia vị. Hột vịt Bắc Thảo rất là béo luôn á. Này ăn với gỏi rí thì nó thơm cực kỳ luôn.